Xin chào các bạn, vào những năm gần đây, hình như có một phong trào xã hội mới đã xuất hiện, đó chính là phong trào thức tỉnh. Theo Wikipedia tiếng Việt, phong trào thức tỉnh có nghĩa là tỉnh táo trước những định kiến và sự phân biệt chủng tộc. Nói đơn giản là khi nhìn thấy có hiện tượng hay sự kiện mà có biểu lộ thái độ phân biệt chủng tộc thì nên nhắc lại cho người ta nhìn thấy đó là chuyện đáng chê bai. Thật ra đối với đa số quốc gia châu Á, phong trào này không có ý nghĩa nhiều lắm. Tại vì phong trào này là một phản ứng với sự bất bình đẳng của người da đen ở phương Tây, đó là liên quan đến lịch sử mua bán nô lệ của họ. Đối với đa số quốc gia châu Á không có mua bán nô lệ người da đen, tất nhiên không có hậu duệ của nô lệ người da đen, cho nên cũng không có sự bất bình đẳng của người da đen. Tất nhiên có nhiều quốc gia châu Á đều có lịch sử mua bán nô lệ, chỉ là không phải là mua bán nô lệ người da đen. Đặc biệt là ở Đông Nam Á có nhiều vương triều đều có thói quen lên núi bắt người bộ lạc và mang đến đồng bằng làm nô lệ. Tất nhiên sau cuộc hiện đại hóa, những thói quen mua bán nô lệ đều đã bị phế chuột rồi, hay là vẫn tồn tại bằng hình thức khác. Dù sao, đa số người đều không chắc tổ tiên mình từng có làm nô lệ hay không, cho nên cũng không chắc mình là hậu duệ của nô lệ hay không. Cho nên cũng không có ý muốn phát động một phong trào thức tỉnh. Đa số người đều có nhận thức rằng nếu mình nghèo, đó là hoàn toàn trách nhiệm của mình, không liên quan đến người ta hay chế độ. Đó là một thái độ và tâm lý rất tốt cho một người làm thuê. Đó cũng là vì sao có nhiều công ty phương Tây muốn xây nhà máy ở Đông Nam Á mà không muốn xây nhà máy ở châu Phi. Trong đó, biểu hiện của người Trung Quốc là tốt nhất, họ là công nhân tốt nhất cho nhà tư bản. Có thể mỗi ngày làm overtime, mỗi ngày làm tăng ca, nhưng sẽ không bao giờ phản nàn, nhiều nhất chỉ sẽ chiêu kẹo thôi. Người Trung Quốc có phát minh một số cụm từ để hình dung tính chất siêng năng và chịu khổ của người Trung Quốc. Có nhiều người Trung Quốc thích tự chiêu mình là chiều菜, ý là rau hẹ, thích chiêu mình là bị cắt rau hẹ, tức là sự nỗ lực của mình bị người ta lấy đi, mình giống như rau hẹ mà có thể nuôi sống cho người ta. Gần đây cũng có xuất hiện một cụm từ mới này là sâu sắc hơn, gọi là rừng khoáng, từ Hán Việt là dân khoáng, ý là mình là một công nghệ, cũng là một nguồn khoáng để cho người ta khai thác và tận dụng. Cụm từ này có biểu lộ tinh thần hy sinh vĩ đại của người Trung Quốc thực sự đáng nể. Người Trung Quốc có nhận thức rằng mình sinh ra thì có số phận bị người ta sử dụng như hàng tiêu dùng. Dựa trên tinh thần hy sinh này, mình tin rằng Trung Quốc chắc chắn sẽ càng ngày càng phát triển. Đáng tiếc là tiền lương của công nhân Trung Quốc càng ngày càng cao, và dân số Trung Quốc cũng càng ngày càng ít, công nghiệp thâm dụng lao động càng ngày càng khó duy trì. Chúng ta chỉ có thể hy vọng người Trung Quốc có thể phát triển ra công nghiệp kỹ thuật cao sớm hơn để duy trì sự phát triển kinh tế.加油! Dù sao, phong trào thức tỉnh về sự phân biệt chủng tộc, bối cảnh lịch sử của nó là sự mua bán nô lệ người da đen của phương Tây, đó không liên quan gì đến lịch sử châu Á. Có lẽ là vì vậy, có lẽ là đối với một số người châu Á sẽ thấy phong trào thức tỉnh có kiểu hoang đường. Các bạn có biết có một hoạt động xã hội là Black Lives Matter không? Theo Wikipedia tiếng Việt, Black Lives Matter được phiên dịch thành mạng sống của người da đen cũng đáng giá. Đó là bắt nguồn từ cộng đồng người Mỹ gốc Phi chiến dịch chống lại bạo lực và phân biệt chủng tộc có hệ thống đối với người da đen. Câu phiên dịch của tiếng Việt rất trung lập, mạng sống của người da đen cũng đáng giá. Tiếng Trung phiên dịch thành Hey Minh Quỷ, ý là mạng sống của người da đen rất đắt, rất mắc. Câu phiên dịch này có kiểu mỉa mai. Đối với một số người Trung Quốc, sự bất bình đẳng là vấn đề cá nhân, không phải là vấn đề chế độ. Mình đoán nếu những người kiến tạo phương Tây hiểu biết tâm lý của người Trung Quốc này, chắc chắn sẽ rất ngạc nhiên. Thực sự bất ngờ, Trung Quốc là một quốc gia theo chủ nghĩa xã hội, nhưng người dân là thiên về tin rằng sự bất bình đẳng là vấn đề cá nhân, không phải là vấn đề chế độ. Thậm chí có một ý tưởng của người Trung Quốc cho rằng sở dĩ phương Tây có nhiều vận động xã hội chính là vì người dân quá tự do, không có kỷ luật. Nói đến đây, xin để mình nêu ra một hiện tượng văn hóa của Trung Quốc, có lẽ cũng bao gồm một số quốc gia châu Á, tức là thấy tự do và kỷ luật là hai khái niệm trái ngược. Mình không thể nói đó là đúng hay sai và theo ý kiến cá nhân mình. Thật ra bản thân văn hóa Trung Quốc truyền thống không nhất định là sẽ quy thuận khái niệm tự do, nhưng mà có một điều đáng kể là thật ra lấy tự do để phiên dịch freedom hay liberty, đó là một phiên dịch không đúng lắm, cũng sẽ khiến nhiều người hiểu lầm về ý nghĩa vốn có của freedom hay liberty. Thật ra là người Nhật Bản lấy tự do phiên dịch freedom và liberty, có lẽ là năng lực sử dụng chữ Hán của người Nhật Bản ngày xưa không giỏi lắm, lấy từ ngữ sai để phiên dịch. Nhưng mà cũng không biết tại sao người Trung Quốc ngày xưa có tiết nghiệm phiên dịch này, có lẽ là trình độ tiếng Anh của người Trung Quốc khi đó không giỏi lắm, không thể tìm hiểu ý nghĩa nguyên bản. Trong tài liệu truyền thống của tiếng Trung, từ ngữ tự do thực sự có ý nghĩa tiêu cực, thực sự là hình dung những hành vi thiếu kỷ luật.
Ví dụ những người khởi nhà hay những quan lại tham nhũng, họ có hành động tự do, ý là họ không tôn trọng pháp luật. Tự do, ý nghĩa truyền thống của nó là mình muốn làm gì thì làm gì đấy, nhưng đó không phải là ý nghĩa nguyên bản của freedom hay liberty. Khái niệm tự do sớm nhất là trong văn hóa cổ Hy Lạp sử dụng từ ngữ tự do là vì muốn phân biệt người tự do và nô lệ, freedom and slave. Người tự do ý là những người không có chủ nhân, họ là những người có thể độc lập chịu trách nhiệm pháp luật, và nô lệ là những người có chủ nhân, họ là tài sản của chủ nhân có quyền lực kỷ luật nô lệ. Ok, cả người tự do và nô lệ đều là bản sắc pháp luật, nhưng mà theo nhà triết học vĩ đại của cổ Hy Lạp Aristotle, có một số người trên pháp luật họ là người tự do, nhưng trên thực tế họ không có tính chất đầy đủ là một người tự do. Tính chất của họ thực ra là giống hơn với nô lệ. Cũng có một số người trên pháp luật họ là nô lệ, nhưng trên thực tế họ có tính chất đầy đủ là một người tự do, chỉ đáng tiếc là vì không may mắn cho nên trở thành nô lệ. Tiêu chuẩn mà Aristotle đưa ra là mỗi người đều có linh hồn và cơ thể. Tính chất đầy đủ của người tự do ý là linh hồn có thể kiểm soát được cơ thể nghe theo mệnh lệnh của linh hồn. Cùng tính chất nô lệ là linh hồn không thể kiểm soát cơ thể không nghe theo mệnh lệnh của linh hồn. Nói đơn giản là tính chất người tự do là lý tính có thể kiểm soát và kỷ luật sự ham muốn của cá nhân mình. Các bạn có thấy không? Trong ý nghĩa nguyên bản của tự do không phải là trái ngược với kỷ luật mà là liên quan đến kỷ luật. Một người không thể kỷ luật mình là một người không tự do, tại vì bị sự ham muốn mình khống chế, không thể phán đoán một cách lý tính, cho nên thích hợp làm nô lệ để một chủ nhân quản lý. Tự do ý là có thể tuân theo lý tính, tuân theo pháp luật, không cần bị quản lý bởi một chủ nhân. Nói đến đây, có lẽ sẽ có người hỏi rằng, thế trong văn hóa truyền thống Trung Quốc có khái niệm tương tự không? Tức là một người tự do ý là một người tuân theo lý tính. Đáp án là có, nhưng mà chỉ là tương tự thôi, không phải là hoàn toàn giống nhau. Chúng ta có thể nhìn thấy khái niệm tương tự trong Trung Dung, có một câu nói là thiên命之谓性, xoài性之谓道. Theo phiên dịch của tác giả Lý Minh Tuấn, đó là cái phần của trời ban cho gọi là tính, tuân theo tính gọi là đạo. Xoài sinh từ Hán Việt là xuất tính, ý là tuân theo tính là một hành động tuân theo đạo. Tại vì tính là do ông trời ban cho, có mang ý nghĩa vừa tự do vừa kỷ luật, tức là tuân theo tính vốn có của mình. Nhưng mà tính trong câu này không phải là lý tính như văn hóa cổ Hy Lạp, mà là tính bản thiện của con người. Trong văn hóa truyền thống Trung Hoa không có đặc biệt phân biệt lý tính và cảm tính, chỉ có đặc biệt phân biệt tính bản thiện và sự ham muốn. Dù sao, chúng ta có thể nhìn thấy thật ra trong văn hóa truyền thống Trung Hoa cũng có đưa ra một khái niệm cho rằng vừa tự do vừa kỷ luật, có thể sử dụng từ tuân để phiên dịch freedom hay liberty là đúng đắn hơn. Tuân của tuân theo, từ tuân hay là từ tuổi cũng được, tuổi của tuổi theo. Tự do không đúng lắm. Tất nhiên bây giờ người ta đã quên rồi tự do rồi, mình chỉ là nói vui thôi. Ok, nói đến đây có lẽ sẽ có người hỏi rằng, bạn nói khái niệm tự do là lấy khái niệm trong văn hóa cổ Hy Lạp làm ví dụ, nhưng văn hóa cổ Hy Lạp là vào 2.000 năm trước. Bây giờ khái niệm tự do trong tiếng Anh hình như đã không có mang ý nghĩa là linh hồn có thể kiểm soát cơ thể rồi. Tuy nhiên bây giờ trong tiếng Anh khái niệm tự do chủ yếu có nghĩa là không có bị ngăn cản hay cưỡng chế, không nhất định là liên quan đến năng lực lý tính, tinh thần của Hy Lạp đã không hiển nhiên rồi. Có lẽ đó là một trong những lý do là có một số vận động xã hội hoang tưởng xảy ra ở phương Tây. Những người nói vấn đề của phương Tây là quá tự do cũng có một phần đạo lý. Và sự thay đổi này là một kết quả hỗn hợp của truyền thống của Hy Lạp và Kitô giáo, và mình sẽ nói về điều đó trong video hội viên. Hy vọng có thể các bạn trong video hội viên. Cảm ơn.